cho các bạn đã đến với kênh của mình thì hôm nay thì mình sẽ review cái slime nha. Đó, nhanh nước ồn em mấy bạn cả nha. Cái slime cho rất là thích tay luôn, chưa tí nè, đã cho thì thích tay luôn các bạn. Cho cả tí là chơi thay ngắn luôn. Rất là đẹp luôn nhé bạn. Do mình thích chơi dính cho nên là slime nó rất là dính. Thì nếu các bạn thích cái slime này thì các bạn hãy comment bên dưới để clip sau mình hướng dẫn nha. Ok, vậy là video của mình là kết thúc rồi. Nếu các bạn thích video mình like, subscribe và đừng quên đăng ký kênh của mình. Bye bye.